Tập 31. Cứ chờ xem Kato Cung. Tôi sẽ khiến Trùng Khánh nổi danh chỉ sau một đêm. Oanh tạc không phân biệt mục tiêu. Thưa tướng quân, cơ hội đã đến rồi. Trung tâm khí tượng hải quân vừa mới dự báo 3 ngày sau, tức là 3 năm Trùng Khánh, trời quang mây tạnh, chuyển sang thời tiết tốt. Như vậy vẫn chưa đủ. Mạng lưới tình báo của tướng quân Lan Bản ở Trùng Khánh sẽ cung cấp cho tôi vào ngày oanh tạc về độ cao mây, tầm nhìn, sự thay đổi hướng và tốc độ gió ở Trùng Khánh. Vâng, tôi sẽ đi báo cáo với tướng quân Lan Bản ngay. Thế nào rồi? Có thể khẳng định địa điểm phát báo ở ngay trong nội thành. Cụ thể hơn khu nào, đường nào? Chạy rồi, việc phát báo đã kết thúc. Đúng là xảo quyệt. Liên tiếp 2 ngày cùng một thời điểm phát báo. Anh xem, hôm qua tôi đã thử giải mã chỉ nhận được vài nhóm số. Hôm nay vẫn là số. Chỉ biết số thì làm được gì? Phải biết ý nghĩa của nó chứ. Phải tìm được đài phát thanh hôm nay. Tôi xin nhắc nhở với mọi người, trong 2 ngày tới, thời tiết có thể chuyển sang nắng. Bất cứ lúc nào sẽ không còn sương mù bảo vệ chúng ta. Cho nên, bất kỳ nhân viên nào ở vị trí quan sát phòng không đều không được rời đi. Nếu không sẽ xử theo quân pháp. Tất cả các đơn vị chiến đấu hàng không đều bị hủy bỏ kỳ nghỉ. 3 sân bay xung quanh Trùng Khánh, sân bay Thành Đô đều phải thực hiện chế độ trực chiến 24/24. Đơn vị nào xảy ra vấn đề, tôi sẽ tìm người đó tính sổ. Thượng tá tướng quân, không phải anh ở Côn Minh à? Vốn dĩ là vậy. Trước đây tôi luôn dạy học ở trường hàng không Côn Minh, nhưng mà hiện tại có chút rắc rối, cho nên tới tìm chủ tịch để kiện. Được rồi, ngồi xuống nói chuyện mời. Ngồi đi. Cảm ơn. Có chuyện gì mà phải để chủ tịch đích thân giải quyết? Chính là mấy anh. Cái đội đại bàng khiến người ta đau đầu kìa. Chủ tịch bảo tôi huấn luyện lại đám phi công này của họ. Nhưng mà anh biết đã xảy ra chuyện gì không? Ngày bay đầu tiên, 13 chiếc máy bay hạ cánh thế nào lại đâm hỏng 6 chiếc. Ngay trước mặt tôi vô cùng phẫn nộ. Ra lệnh cho mỗi phi công Trung Quốc phải thực hiện một bài kiểm tra bay bằng máy bay huấn luyện dưới sự giám sát của giáo viên hướng dẫn người Mỹ. Kết quả là toàn bộ phi công đại bàng được phản đối. Tôi dùng người Mỹ kiểm tra không quân chính quy của họ. Cuối cùng họ chọn cách bãi khóa, tập thể đối phó với tôi. Không còn cách nào, tôi đành phải đến Trùng Khánh, trực tiếp tìm chủ tịch để quyết. Chủ tịch có thái độ gì? Chủ tịch đương nhiên phê duyệt tôi tiến hành kiểm tra họ, và đặc biệt cho phép tôi thực hiện chế độ bãi, bỏ toàn bộ chỉ những phi công đã yêu cầu kiểm tra mới được trở lại trường hàng không. Anh đúng là lợi hại. Chỉ có anh mới có thể thông thiên thôi. Tôi biết ở đất nước mấy anh muốn làm được một việc, phải trực tiếp tìm đến người có tiếng nói. Chỉ có anh mới có thể nói được. Anh và chủ tịch không nói chuyện được à? Được, tôi nói được. Chỉ là ở giữa có quá nhiều người, cũng có quá nhiều cơ cấu. Đợi đến khi trình báo thì mọi chuyện đã muộn. Thôi đừng khoe khoang nữa. Anh cứ nhất thiết phải ở chỗ đó sao? Bất đắc dĩ thôi. Bất đắc dĩ gì chứ anh không thể nói chuyện với họ à?
Em không biết sao. Bây giờ anh đang quản lý rất nhiều việc. Nếu xảy ra không kích lớn, thì phải lo lắng đến tất cả mọi phương. Văn phòng của anh tổng cộng có 3 người. Ngay cả việc lấy nước cũng phải là người một chân. Như anh đi. Một chân thì sao chứ? Anh nói chuyện cũng có trọng lượng. Đừng xem chức quan của anh không lớn. Đến thời điểm quan trọng, thì chỉ có một chân này của anh vẫn có thể điều động họ. Hơn nữa vẫn còn có luật phòng không mà thôi. Chỉ có anh là giỏi làm ra vẻ ta đây. Lại cúp điện rồi phải. Anh xem từ đây vòng qua đây. Chiếu vào đây nghi là chỗ này. Có chuyện gì vậy? Cúp điện theo khu vực. Phải sau 10 giờ mới có máy phát điện đâu. Vẫn chưa nhận được. Tại sao Cục Vật tư Bộ Liên cần nói không sắp xếp được? Không đủ máy phát điện. Cấp quân đoàn mới được phân một bộ. Cục Vật tư ai vậy? Từ Khiếu Lực Cục trưởng Từ. Tôi không say. Nào Cục trưởng Từ anh đến rồi, ngồi. Anh uống ít nhất nào, ngồi đi. Tiểu Mai rót rượu cho anh rồi. Ly rượu này là Tiểu Mai đích thân rót cho anh đấy. Ly rượu này nhất định phải uống. Uống đi nào uống. Trưởng quan hắn cứ đòi vào thưa trưởng quan tránh ra. Xin hỏi vị nào là cục trưởng Từ Khiếu Lực? Là tôi đây, anh là ai sao lại tự ý xông vào chỗ của tôi? Tôi là người của Bộ Chỉ huy Phòng không Trùng Khánh. Tôi đến để lấy máy phát điện. Máy phát điện à? Anh ta muốn máy phát điện. Thượng tá, tôi nói như vậy với anh. Ngay cả dinh thự của tư lệnh trưởng Trần Thành muốn máy phát điện. Tôi cũng không trôi không quan tâm tư lệnh nào. Bộ Chỉ huy Phòng không hiện tại là đơn vị sẵn sàng chiến đấu cấp 1. Cho dù cả Trùng Khánh chỉ có một máy phát điện, cũng phải đảm bảo đưa cho chúng tôi. Trưởng phòng Lý, anh giải thích cho anh ta biết đi. Đưa anh ta qua phòng bên cạnh. Nào chúng ta uống tiếp. Thượng tá, chúng ta qua phòng bên nói chuyện nào, xin mời. Nào đổ hết rồi tôi rót đầy cho ly này. Tiểu Mai rót cho anh ly rượu này. Anh nhất định phải uống. Không sao, tôi hoàn toàn không sao. Nào ly rượu này anh phải uống trước đã. Phải uống nhiều vào say rồi uống ít thôi. Hỗn xược. Trưởng quan, tôi nói cho anh biết, bây giờ là thời kỳ đặc biệt. Ai dám coi thường tính mạng người dân Trùng Khánh. Cao Vân Thiên tôi tuyệt đối không bỏ qua. Hôm nay hoặc là anh bắn chết tôi, hay là lập tức đưa tôi máy phát điện. Tư lệnh, đây là bữa ăn trưa trên không ngày mai. Tướng quân chúng tôi đã tính toán. Sau khi phi đội bay qua Nghi Sương Du Sơn là thời gian ăn trưa của tổ bay. Ăn trưa xong, sau 1 giờ bay là có thể bay đến không phận Trùng Khánh. Mỗi suất ăn trưa có thịt kho tàu trứng rán, cá mặn và cà phê. Hương vị nhân dân tệ không? Đây là lần không kích đầu tiên sau khi mùa sương mù kết thúc. Nhất định phải ăn ngon. Ăn ngon rồi mới có tinh thần. Sau này việc oanh tạc sẽ trở nên thường xuyên và có hệ thống. Bữa trưa trên không của mấy anh cũng phải duy trì tiêu chuẩn như vậy. Phải trở nên thường xuyên và có hệ thống dân. Báo cáo thưa tướng quân. Tướng quân Lan bản của trung tâm tình báo gửi cho ngài điện mật về thời tiết. Đại tá vâng. Trung Khánh ngày mai sẽ là một ngày nắng đẹp.
Trạm quan sát phòng không số 9 Vạn Huyện báo cáo 3 đợt 45, chiếc máy bay tấn công 96 vừa bay qua đỉnh đầu tôi, độ cao 5.000 mét, hướng 2 giờ đến 8 giờ. Không phát hiện máy bay tiêm kích hộ tống báo cáo hết. Thưa tư lệnh, tôi dự đoán máy bay địch sẽ bay đến không phận thành phố vào lúc 13 giờ 15. Bây giờ là 12 giờ 45. Các đài báo động treo bóng đỏ báo động toàn thành phố. Hú còi báo động nhanh dừng. Báo cáo, 3 đợt 45 máy bay địch hợp thành một đội ở Bành Thủy, triển khai đội hình chiến đấu, đi vào đường bay tấn công từ Trường Thọ. Đội tiêm kích của tôi ở Quảng Dương Bá 25, chiếc máy bay chiến đấu 10 năm đã cất cánh, toàn bộ tiến về phía Tây để chặn đánh. 25 chiếc so với 45 quả thực chênh lệch. Đại đội số 5 của tôi ở Thành Đô hiện tại đang ở đâu? 15 chiếc máy bay 10 năm, chi viện từ Thành Đô đã cất cánh 1 giờ trước và đang trên đường bay đến từ phía Nam. Cũng may lại đến toàn là máy bay ném bom. Chúng ta rất hiểu rõ tính năng của máy bay 96. Thông báo cho Lưu Trường Lĩnh, báo cậu ta từ phía đuôi từ dưới lên trên, nhập độ cao âm, tránh quả lực xuống máy của bọn chúng, tập trung tấn công vào động cơ một bên. Vâng. Đồ khốn. Theo mặt trời mà đến à? Một phút yên ổn cũng không để cho bọn ta yên. Đúng là khốn kiếp. Trưởng ca trực điện thoại khẩn cấp đọc. Máy bay địch tiến từ 3 huyện, bị không quân chúng ta cắn đuôi, đang giao chiến ở không phận của sông La Giang. Tôi đã đoán chúng sẽ đến từ đây. Điều đáng sợ là Triệu Thiên Môn, Vọng Long Môn, Trưởng Kỳ Môn, các bến cảng lớn dọc sông, có mấy trăm nghìn người đang xem không chiến, hoàn toàn không để ý tới báo động phòng không. Hồ Đồ báo cáo, hướng bờ sông, khu vực Thiểm Tây Lộ Tiểu 10 tự bị quân Nhật thả bom. Lập tức liên lạc với Bộ Tư lệnh Cảnh bị, các cục phòng cháy chữa cháy, cục vệ sinh nửa dân. Chạy mau, chạy mau.
Trung đoàn trưởng Trung đoàn Hiến binh số 3 đúng chứ? Tôi ra lệnh cho anh nhanh chóng tới khu vực Tiểu 10, tự đường thương mại chi viện cứu trợ. Cái gì tôi là ai à? Tôi nói cho anh biết, tôi là Cao Vân Thiên của Bộ Tư lệnh Phòng không. Trùng Khánh tôi không được điều động anh sao? Anh nghe cho rõ đây, khu vực đó có 27 con phố hiện tại đã cháy 19. Nếu anh thấy chết mà không cứu, tôi sẽ kiện anh ra tòa án quân sự. Trung đoàn công binh số 11, tôi là Cao Vân Thiên của Bộ Tư lệnh Phòng không. Tôi ra lệnh cho mấy anh nhanh chóng đến khu vực đường Phùng Thịnh để chữa cháy. Mấy anh có thể cân nhắc dùng thuốc nổ để chặn nguồn lửa. Không phải buổi tối mà là bây giờ ngay lập tức. Những ông tướng bình thường điều động không được này đều nên đối xử với họ như vậy. Vừa rồi chủ tịch gọi điện cho tôi, hỏi tôi bây giờ cần gì nhất. Tôi nói tôi cần toàn quyền. Lần này quân Nhật trên chiến trường đã đưa vào sử dụng kiểu máy bay ném bom 96 loại 22 tăng thêm tháp xuống máy bong bóng nước. Nhưng mà cũng có góc chết để bắn, bị quân ta bắn rơi 7 chiếc. Phi công của chúng ta Trương Minh Sinh, Trương Triết bị quân Nhật bắn rơi hy sinh. Theo lý mà nói, tỷ số 7-2 đây đã là một thành tích rất xuất sắc. Nhưng mà hôm nay tôi lại không thể khen ngợi cậu. Cậu cũng biết, Trùng Khánh gặp tai họa lớn. Hiện tại thống kê sơ bộ đã có 2.960 người chết. Những con phố bốc cháy thật thảm khốc vẫn còn cháy. Phải biết rằng đây chỉ là khởi đầu của khổ nạn. Ngày mai giặc có đến không? Tôi nói là có. Ý đồ của chúng rất rõ ràng. Chúng nhất định phải đánh bom cho đến khi cậu quỳ xuống xin tha mới thôi. Chỉ cần cậu không đầu hàng, chúng sẽ tiếp tục thả bom. 1 tháng, 2 tháng, 1 năm, 2 năm, thậm chí là 3 tới 5 năm đều có khả năng. Không quân chỉ có chút sức lực này cố gắng hết sức. Chiến đấu đến người cuối cùng. Phi đội đã trở về an toàn. 45 chiếc máy bay, 7 chiếc bị rơi. Báo cáo, nhân viên tình báo của tôi ở Trùng Khánh gửi thông báo. Cuộc tống giành thắng lợi lớn, lửa cháy khắp thành phố, hàng ngàn tòa nhà bị phá hủy, gây chấn động lớn cho chính quyền của họ. Tướng quân Morikawa, khi nào thì phi đội, máy bay ném bom của tôi mới có được máy bay chiến đấu hộ tống. Chúng tôi chẳng khác gì đội hình quân La Mã cổ đại, bi chán đến mức khiến người ta muốn khóc. Không còn cách nào đại tá. Năng lực hành trình của máy bay chiến đấu hiện có không đủ. Chỉ có thể dựa vào hỏa lực của chính máy bay ném bom, dũng cảm tạo thành đội hình tấn công. Tự mình xông lên nhưng mà không thể chịu được. Gần nửa tiếng giao chiến, mất 7 máy bay chiến đấu và 50 anh em. Anh xem cái này đi, có lẽ sẽ dễ chịu hơn. Tất cả phi công và thành viên tổ bay của mấy anh cộng lại cũng không đủ 300 người. Còn mấy anh ở độ cao 5.000 feet mang đến cho hơn 2 triệu người những tiếng sấm chớp. Và hơn 2 triệu người này lại có ảnh hưởng mang tính quyết định đến toàn bộ 400 triệu dân, gây chấn động toàn đất nước. Đây là một chiến pháp hoàn toàn mới trong lịch sử chiến tranh, lấy chi phí tối thiểu để đạt lợi ích tối đa. So với thu hoạch chưa từng có này, thiệt hại nhỏ nhoi của mấy anh có gì đáng kể. Mặc dù vậy tôi vẫn cảm thấy chúng ta nên cải thiện hành động hiện tại của bản thân.
Các Âu Cung. Dân. Tôi đánh giá cao thái độ làm việc của anh. Đúng là chúng ta phải tỉ mỉ hơn nữa. Vậy đi. Đợi chúng ta xem xong ảnh chụp trên không, rồi quyết định phương thức hành động vào ngày mai rõ. Chủ nhiệm Chu đến. Hôm nay triệu tập khẩn cấp các vị đến đây, đúng là bất đắc dĩ. Có thể nói Trùng Khánh đã đến thời điểm quan trọng nhất, nguy cấp nhất trong lịch sử mời ngôi. Các vị đều là những đại quan nắm giữ quyền lực. Bộ Tư lệnh Phòng không sẽ nhận lệnh, tập trung quyền lực trong tay các vị, cứu dân khỏi dầu sôi lửa bỏng, cứu thành phố khỏi nước sôi lửa bỏng. Không thể chậm trễ. Hạng mục đầu tiên, chúng ta phải tuyên bố thành lập ủy ban sơ tán nhân dân do Viện trưởng Hành chính trực tiếp làm chủ nhiệm. Các vị ngồi đây đều là thành viên. Từ ngày mai bắt đầu tiến hành sơ tán dân thành phố. Đợt đầu sơ tán 20 vạn dân. Gần như 1/3 cư dân thành phố đăng ký biến mất. Phải hoàn thành trong vòng 1 tuần. Không còn cách nào khác. Thời kỳ đặc biệt phải dùng biện pháp đặc biệt. Đây không phải là thương lượng, mà là mệnh lệnh trong thời chiến. Các vị mau thi hành. Nhìn từ hình ảnh, bom cháy và bom napalm của chúng ta phát huy tác dụng quyết định. Từ ngày mai, chúng ta sẽ sử dụng rộng rãi hơn. Đã thông báo cho các bộ phận hậu cần, ngày mai sẽ tăng thêm 30% bom napalm. Chúng ta có nên cân nhắc lại thời gian tiến vào khu vực ném bom không? Khoảng đến chiều tối ngày mai. Chiều tối tiến vào Trùng Khánh à? Chúng ta có thể lấy Tokyo để hình dung. Chiều tối chính là giờ cao điểm tan tầm. Trên đường phố người đông nghịch, xe cộ tấp nập. Người dân bình thường sẽ ăn tối vào thời điểm này. Cả nhà chen chúc trong phòng ăn. Muộn hơn một chút, mọi người sẽ ra ngoài mua sắm, đi dạo phố hẹn hò với người yêu. Nếu lúc này bom cháy của chúng ta rít gào ập đến, thì cảnh tượng sẽ như thế nào? Tấn công lúc hoàng hôn. Ý kiến hay. Không quân Trung Quốc trải qua thời gian dài chiến đấu, số lượng phi công có khả năng bay cả ngày lẫn đêm sẽ càng ít đi. Tấn công lúc hoàng hôn sẽ khiến năng lực phòng ngự của họ trong bóng tối giảm đi rất nhiều. Nhưng dân tệ không? Có một câu thơ nổi tiếng: trong bóng hoàng hôn, tôi thích thêm một chút đỏ lên trên màu đỏ. Giống như trên gỗ đỏ đàn hương. Có một con phượng hoàng đỏ đậu xuống. Trưởng phòng, vẫn là số nhưng có thể khẳng định là số hiệu khí tượng. Anh xem, có thể hiểu là độ cao mây, tầm nhìn, hướng gió, tốc độ gió không? Hán Giang, đáng chết Hán Giang. Tôi lập tức thông báo cho Cao Đại Tọa để anh ta điều động trung đoàn hiến binh hỗ trợ triệt phá. Đại phát thanh ngầm.
Coi kìa, chúng đến rồi, 27 chiếc máy bay ném bom Nhật Bản. Vụ oanh tạc ngày hôm đó so với mấy ngày trước càng thảm khốc hơn. Khu phố sầm uất nhất của Trùng Khánh, 38 con phố bị đánh bom, 10 con phố bị phá hủy hoàn toàn, 4.000 tòa nhà thành phế tích. Số người chết và bị thương vượt quá 5.000. 37 ngân hàng trong toàn thành phố, 14 ngân hàng bị san bằng, bao gồm cả rạp phim đang chiếu phim. Từ Triều Thiên Môn đến Bảy Tinh Cương là một biển lửa. Cháy rồi nhanh lên, tránh ra. Mau dập lửa. Nhìn chỗ này xem, dù là địa ngục cũng không quá như vậy. Họ đều nói người Nhật đã thả xuống những quả bom lửa biết bay. Thực đây là bom napalm. Bên trong chứa xăng nhẹ và cả paraffin, hỗn hợp tạo thành chất đốt trắng. Khi chạm vào đất sẽ phát nổ. Xăng rắn đã nóng chảy, sẽ chảy tràn lan khắp nơi, bắn tung tóe, phát tán lửa khắp chỗ, gây thiệt hại cực lớn cho người và nhà cửa. Khu dân cư dày đặc như vậy, gần như không còn cách nào chống cự. Cũng chính đêm đó, kiểu oanh tạc dã man vào dân thường của người Nhật đã để lại ấn tượng sâu sắc cho Channel, và đem chiến thuật này viết vào báo cáo gửi chính phủ Mỹ. Nhiều năm sau, chỉ huy oanh tạc Tokyo của quân đồng minh, tổng chỉ huy quân Shigeru May, chính là từ bản báo cáo này của Channel mà nhận được gợi ý. Vào tháng 3 năm 43, với cùng một cách thức đã ném bom Tokyo. Tổng cộng đã ném xuống hơn 200 tên bom cháy. Trong lịch sử gọi là đốt cháy Tokyo. Lịch sử là như vậy, thiện có thiện báo, ác có ác báo. Không sai chút nào. Đúng như những gì các bạn đã nghe trên đài phát thanh. Không quân hải quân chúng tôi trong 2 ngày 3 và 4 đã liên tục tiến hành oanh tạc Trùng Khánh. Chính phủ quốc dân vô cùng hoang mang, lòng dân dao động tột độ. Tôi đã nói với các bạn từ rất lâu, thủ đô của Tưởng Giới Thạch đã đến đường cùng. Dựa vào thành núi Trùng Khánh cũng không thể ở lâu. Tôi kiến nghị rằng từ nay về sau, dù Tưởng Giới Thạch có dời đô đến đâu, cũng nên cân nhắc tới năng lực oanh tạc cơ ưu tú của không quân hải quân chúng tôi. Thưa quan chức báo chí, ông có cho rằng chính phủ quốc dân vẫn có thể chuyển Tân Đô không? Xin hỏi quan chức báo chí, ngài có cho rằng chính phủ quốc dân vẫn có thể di chuyển Tân Đô không? Sẽ tiếp tục lùi bước. Tôi không có quyền trả lời câu hỏi này của anh, nhưng tôi có thể nói cho anh biết, họ lùi một bước. Căn cứ của không quân chúng tôi sẽ tiến lên 2 bước. Đến thời điểm không kích mùa hè, không quân hải quân chúng tôi với đôi cánh của mình sẽ bao trùm toàn bộ Trung Quốc. Chỉ cần là nơi ông Tưởng có thể đến, chúng tôi đều có thể đến bất cứ lúc nào. Theo hiểu biết của tôi, vụ oanh tạc lần này của các người đã gây ra những tổn hại cực lớn cho dân thường ở Trùng Khánh. Hải quân có quan điểm gì về chuyện này? Không quân của chúng tôi đương nhiên là lấy các cơ sở quân sự làm trọng điểm để mà oanh tạc. Trong việc vô tình gây thương vong cho người dân cũng có. Thường dân Trung Quốc cũng nên có sự chuẩn bị hy sinh. Cần phải chỉ ra rằng các vụ oanh tạc tương tự chỉ là khởi đầu. Số người chết thực tế rốt cuộc là bao nhiêu? Bộ Tư lệnh Phòng không đã tiến hành khảo sát hiện trường rất khó khăn.
Ước tính số người vượt quá vạn người. Cậu vẫn chưa trả lời tôi con số chính xác. Các phần thi thể bị nổ và hài cốt sau khi cháy gần như không thể nhận dạng. Thêm vào đó, phần lớn nạn nhân là dân di cư thành phố. Báo cáo mất tích rất khó xác định. Vì vậy, ước tính thận trọng, số người thiệt mạng nên vượt quá 1 vạn. Trong thông cáo báo chí, thống kê chính thức không được vượt quá sức chịu đựng tâm lý của người dân. Cũng không được để Tokyo có được sự hả hê. Số người thiệt mạng được công bố chính thức không thể vượt quá 4.000 người. Tính chân thực thời chiến quý giá như vậy, đến mức phải dùng lời nói dối để bảo vệ nó. Đã hiểu báo cáo. Thưa phu nhân thượng tá đến rồi. Claire. Thưa phu nhân mời ngồi. Bà đang viết gì dân? Quan chức báo chí của chúng ta quen viết văn bản. Chỉ giỏi viết văn theo khuôn mẫu như vậy là không được. Phải để thế giới nghe thấy cảm nhận chân thực của chúng ta về vụ oanh tạc. Vâng, chúng ta phải cho tất cả những người có lương tri biết chuyện gì đang xảy ra ở đây. Anh không phải người ngoài Claire. Tôi không phải tuyên truyền gì với anh. Vâng. Tôi dám nói rằng không có một người nước ngoài nào có thể hiểu rõ tình cảnh hiện nay của các bạn hơn tôi. Thật sau gần 2 năm kháng chiến, những thiệt hại mà đất nước của bà phải gánh chịu, bao gồm đường sắt của 11 tỉnh, những nơi quan trọng nhất của Trường Giang và Châu Giang, động mạch đường thủy, 95% công nghiệp, tất cả những trung tâm kinh tế, tài chính nguyên vật liệu, sư đoàn 6 quân ưu tú nhất, trên thực tế là toàn bộ không quân Trung Quốc. Và rất nhiều điều tôi không thể nói chi tiết. Những điều này, nếu đánh giá theo tiêu chuẩn truyền thống, đủ để buộc một quốc gia đầu hàng. Nhưng mà các người vẫn đang chiến đấu. Chỉ có rất ít người nghĩ tới chuyện đầu hàng. Chính rất ít người này đã khiến chúng tôi phải chịu đựng nỗi nhục to lớn. Clay, đừng chỉ nhìn vào những thứ đã mất. Điều đó sẽ ảnh hưởng đến khả năng phán đoán của anh. Tôi đã nghe nói về những điều không vui vẻ mà anh gặp phải ở Cung Minh. Vâng. Hiện tại tôi ở Cung Minh thật sự rất không vui. Tôi chán nản đến mức thậm chí muốn từ chức để quay trở lại Mỹ. Không, anh không thể đi. Anh tin chúng tôi. Những vấn đề rắc rối của anh, chúng tôi sẽ cố gắng giúp anh giải quyết. Trên thực tế, tôi đã quan sát kỹ lưỡng vụ oanh tạc mấy ngày hôm qua và ghi lại chiến thuật trên không của quân Nhật. Tôi phát hiện ra vấn đề rất rõ ràng. Các người thiếu những phi công thành thục có khả năng bay cả ngày lẫn đêm để quân Nhật có thể dễ dàng vượt qua sự ngăn chặn trên không của các bạn. Nếu có thêm một tá phi công như Lưu Trường Lĩnh, thì kết quả hiện nay sẽ không tàn khốc tới như vậy. Nhưng điều đáng tiếc là phi không ưu tú từ đâu mà ra. Chỉ có thể từ một hệ thống huấn luyện hoàn thiện nghiêm ngặt nhất. Cho nên trước khi anh quay trở lại khu Minh, tôi nhất định phải gặp anh. Chúng tôi đã gửi đơn xin viện trợ tới Moscow, yêu cầu họ phái liên đội không quân mới đến Trùng Khánh. Đương nhiên, chúng ta không thể đặt tất cả kỳ vọng vào người khác. Chúng ta phải có những phi công thành thục của riêng mình. Clay, công việc mà anh đang tiến hành mới chính là hy vọng thực lực của không quân Trung Quốc trong tương lai. Tôi đã bàn với chủ tịch, quyết định phái tướng quân Chu đến Cung Minh. Chức vụ hiện tại của ông ấy là chủ nhiệm bộ huấn luyện không quân. Mấy anh là đồng nghiệp. Chức vụ trước đây của Chu tướng quân không phải là tư lệnh phòng không à? Dân ông ấy đã bị miễn chức. Cùng bị miễn chức còn có thị trưởng Trùng Khánh. Cần phải có người chịu trách nhiệm về vấn đề phòng 2 ngày nay.
Mao huynh, lúc này chỉ có anh mới gọi điện được thôi. Phải tôi lại phải thu dọn đồ đạc. Lần này hay rồi, phải ăn cơm dưới tay của Mao huynh. Vâng. Quyết định bổ nhiệm cuối cùng của tôi khi còn tại nhiệm là ra lệnh cho Cao Vân Thiên làm tham mưu trưởng Bộ Tư lệnh Phòng không Trùng Khánh. Một người một chân, còn làm việc giỏi hơn chúng ta 2 chân. Mao huynh, lần này chúng ta là châu chấu trên cùng một sợi dây. Tôi không bay được, anh cũng đừng hòng bay. Thôi không nói nữa, gặp nhau ở cùng mình. Hình như làm vậy là không công bằng. Tham mưu trưởng Cao, từ bây giờ trở đi, tôi giao nhiệm vụ phòng không của Trùng Khánh cho anh. Cũng may là vị tư lệnh mới nhậm chức là bạn cũ của tôi. Anh đi nói lý do ông ấy đi. Thưa tư lệnh, tôi muốn cùng anh trở lại không quân. Dân Thiên à, ngồi vào vị trí này anh phải có một bộ tinh thần thép. Người Nhật đang dùng hơn 1,5 triệu dân chúng Trùng Khánh làm con tin, mưu toàn ép tôi khuất phục đầu hàng. Chiến trường này sẽ vô cùng tàn khốc. Tôi đi là do quân Pháp. Còn anh bây giờ muốn đi chính là đào năm trước trận. Anh Cao Vân Thiên là anh hùng cả đời. Lúc này mà bỏ đi sẽ làm ô danh chính bản thân mình. Đừng quên anh từng là người của không quân. Tôi đang ở một địa điểm bi thương nặng nề để diễn thuyết trước các vị. Ở đây vài ngày trước vẫn là một góc phồn hoa náo nhiệt của Trùng Khánh, mà nay xung quanh tôi đã thành phế tích đổ nát và bốc lên khói tàn dư. Lấy oanh tạc để tàn sát quy mô lớn những thường dân vô tội, thật là thiếu văn minh. Kinh khủng nhất được sản sinh ra trong thời đại văn minh. Trùng Khánh nằm ở Thượng Lưu, cách nơi Đại Giang đổ ra biển 1.400 dặm. Giờ phút này, ngay lúc tôi đang diễn thuyết, trong mũi vẫn còn ngửi thấy mùi khó chịu. Sau khi nó bị oanh tạc, sự khốc liệt của vụ oanh tạc ở đây, sự thảm khốc của vụ cháy là chưa từng có trong lịch sử. Tôi chân thành hy vọng bất kỳ thành phố nào trên thế giới cũng không phải chịu đựng thảm họa tương tự. Theo số liệu chính thức được công bố năm 39, trong năm này, trước khi thời tiết ở Trùng Khánh lại chuyển sang mùa sương mù, không quân Nhật Bản đã xuất kích. Tổng cộng 865 lượt bay ném bom đã ném xuống Trùng Khánh, tổng cộng 1.897 quả bom. Gần 5.000 tòa nhà bị phá hủy, số người chết và bị thương hơn 1 vạn người. Trong ánh lửa và ánh sáng máu của vụ oanh tạc nhẫn, nhà thiết kế oanh không phân biệt mục tiêu, đang lặng lẽ chờ đợi sự tan rã, sự sụp đổ và đầu hàng của đất nước này. Năm 45, Mỹ đã dùng 2 quả bom nguyên tử để oanh tạc phân biệt mục tiêu Hiroshima và Nagasaki.